CCTV vừa tung ra đoạn video khiến toàn bộ không quân khu vực phải nâng mức cảnh giác lên cực đại. Dây chuyền robot hóa sản xuất PL-15E, loại tên lửa có thể khóa mục tiêu từ hơn 100 km và tiêu diệt nó chỉ trong vài chục giây với tốc độ vượt Mach 4. Đây không phải một màn giới thiệu công nghệ, mà là tuyên bố sức mạnh rõ ràng. Mức độ nguy hiểm trở nên nghiêm trọng hơn khi PL-15E bị nghi đã xuất hiện trong cuộc chạm trán giữa Pakistan và Ấn Độ. Đỉnh điểm vào rạng sáng ngày 8 tháng 5 năm 2025, thời điểm radar của nhiều máy bay biến mất gần như cùng lúc. Khi mảnh vỡ PL-15E được tìm thấy tại Punjab, mọi hoài nghi lập tức biến thành cảnh báo. Nếu đây là bước khởi đầu, vậy điều gì đang chờ phía trước? Hãy theo dõi đến cuối và đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ phân tích quan trọng nào. Tên lửa không đối không PL-15E từ lâu đã trở thành tâm điểm chú ý trong giới quân sự, không chỉ vì nó là vũ khí chủ lực của Trung Quốc trong chiến lược không chiến tầm xa, mà còn vì cách mà nó được phát triển, tinh chỉnh và cuối cùng xuất hiện trong nhiều điểm nóng gần đây. Khi CCTV bất ngờ công bố cảnh quay dây chuyền sản xuất PL-15E, người ta không chỉ nhìn thấy một loại vũ khí, mà nhìn thấy cả tư duy chiến lược mới mà Trung Quốc đang áp dụng, tự động hóa hoàn toàn, tốc độ sản xuất lớn và sự chuẩn hóa công nghệ ở mức cao đến mức khiến các quốc gia trong khu vực cảm thấy áp lực rõ ràng. PL-15E không được tạo ra để nằm trong kho, nó được sinh ra để thay đổi quy tắc của cuộc chơi. Về mặt kỹ thuật, PL-15E mang theo một loạt thông số đáng chú ý. Tầm bắn hơn 145 km cho phép nó tấn công mục tiêu trước khi đối phương kịp nhận ra mối đe dọa. Khả năng đạt tốc độ vượt Mach 4 khiến nó trở thành một trong những tên lửa có tốc độ cao nhất thuộc phân khúc BVR. Đặc biệt quan trọng là động cơ xung kép, điểm khác biệt lớn so với động cơ nhiên liệu rắn truyền thống. Ở nhiều loại tên lửa thông thường, tốc độ và lực đẩy sẽ giảm dần khi tên lửa bước vào giai đoạn giữa và giai đoạn cuối của quỹ đạo, khiến nó mất đi khả năng công kích mục tiêu cơ động hoặc đang cố gắng thoát ly. Nhưng với động cơ xung kép, PL-15E có thể duy trì năng lượng trong suốt hành trình, kích hoạt đợt đẩy thứ hai khi bước vào pha tấn công cuối. Điều này giúp mở rộng vùng không thể thoát của tên lửa khu vực mà bất kỳ mục tiêu nào nằm trong đó đều khó có cơ hội sống sót, ngay cả khi đã phát hiện ra mối đe dọa. Một điểm nổi bật khác của PL-15E nằm ở hệ thống dẫn đường. Sự kết hợp giữa dẫn đường quán tính, data link cập nhật giữa hành trình và đầu dò radar chủ động giúp tên lửa có thể tự khóa mục tiêu trong giai đoạn cuối mà không cần máy bay mẹ tiếp tục chiếu xạ. Việc được cho là sử dụng đầu dò radar dạng AESA khiến nó trở thành đối thủ nguy hiểm ngay cả đối với những mục tiêu có khả năng tác chiến điện tử mạnh. Đây là yếu tố khiến nhiều chuyên gia quân sự phương Tây xem PL-15E là một trong số ít những tên lửa ngoài tầm nhìn đủ khả năng cạnh tranh trực tiếp với AIM-120D của Mỹ hoặc Meteor của châu Âu. Nếu các thông số này chính xác, PL-15E không chỉ là vũ khí của Trung Quốc, mà có thể là một bước tiến vượt lên khỏi nhiều đối thủ truyền thống trong lĩnh vực này. Khả năng tích hợp với đa dạng máy bay của PL-15E cũng là một lợi thế chiến lược. Nó có thể gắn vào J-10C, J-11B, J-16, J-20 và đặc biệt là JF-17 Block 3 tiêm kích do Pakistan sử dụng. Điều này có nghĩa một chiến đấu cơ tầm trung, giá thành thấp vẫn có thể sở hữu khả năng tấn công tầm xa đáng sợ. Trên thực tế, chính sự kết hợp giữa JF-17 và PL-15E đã khiến cán cân lực lượng ở Nam Á trở nên không còn dễ dự đoán. Một quốc gia không cần sở hữu máy bay siêu đắt tiền để có thể tung đòn tấn công từ khoảng cách trên 100 km, chỉ cần có tên lửa đủ mạnh. Điều khiến PL-15E trở nên đáng sợ hơn tất thảy chính là khả năng thích nghi với chiến trường hiện đại. Trong bối cảnh các quốc gia đang đầu tư mạnh vào tác chiến điện tử, gây nhiễu, che giấu tín hiệu và chiến thuật sống sót, một tên lửa có khả năng miễn nhiễu và khóa mục tiêu ngay cả khi đối phương đang che chắn tín hiệu là một nỗi ám ảnh thật sự. PL-15E được thiết kế để vượt qua các biện pháp gây nhiễu mạnh và duy trì khóa mục tiêu trong môi trường hỗn loạn. Với tốc độ đánh nhanh kết liễu nhanh, mục tiêu hầu như không có cơ hội phản ứng, đặc biệt là những máy bay không được tối ưu cho chiến tranh điện tử. Không thể không nhắc đến tính năng bắn quên. Khi phi công phóng PL-15E, anh ta có thể ngay lập tức rời khỏi khu vực, không cần tiếp tục chiếu xạ hay dồn tài nguyên radar để hỗ trợ tên lửa. Điều này giúp tăng khả năng sống sót của máy bay và mở ra nhiều lựa chọn chiến thuật hơn trong giao tranh. Trong không chiến hiện đại, nơi chỉ vài giây chậm trễ cũng có thể dẫn đến thất bại, việc giảm tải cho phi công và tăng tốc độ phản ứng của hệ thống là lợi thế cực kỳ lớn. Dây chuyền sản xuất mà CCTV công bố không chỉ cho thấy khả năng chế tạo vũ khí nhanh chóng của Trung Quốc, mà còn cho thấy họ đang sẵn sàng đưa PL-15E vào trạng thái sản xuất lớn. Từ ánh sáng, nhịp chuyển động của robot, cách các mô đun được lắp ráp nhanh gọn, tất cả đều cho thấy một hệ thống được tối ưu để tạo ra hàng loạt tên lửa với độ đồng nhất cao. Với cách vận hành 24/24, quy mô sản xuất PL-15E có thể đáp ứng cả nhu cầu quốc phòng trong nước lẫn nhu cầu xuất khẩu, tạo ra ảnh hưởng lâu dài trong cán cân vũ khí toàn khu vực. Nếu nhìn vào toàn bộ bức tranh công nghệ, từ tầm bắn, radar động cơ đến dây chuyền sản xuất, có thể dễ dàng thấy rằng PL-15E không đơn thuần là một loại tên lửa mới. Nó là lời khẳng định rằng Trung Quốc không chỉ muốn theo kịp công nghệ quân sự thế giới, mà muốn dẫn đầu một sân chơi mới nơi tốc độ phát triển,
khả năng sản xuất hàng loạt và chiến thuật tầm xa là những trụ cột chính. Quá trình phát triển của tên lửa PL-15 và phiên bản xuất khẩu PL-15E phản ánh một chiến lược quân sự dài hơi mà Trung Quốc đã chuẩn bị từ nhiều năm trước. Sự ra đời của loại tên lửa này không mang tính bộc phát, mà được định hình từ nhu cầu nâng cấp khả năng không chiến tầm xa, nhằm đối phó các hệ thống radar cảnh báo sớm, máy bay tiếp dầu và những nền tảng kiểm soát trên không luôn giữ vai trò quyết định trong chiến tranh hiện đại. Ngay từ giai đoạn cuối thập niên 2000, Trung Quốc đã bắt đầu chương trình nghiên cứu một loại tên lửa có khả năng vượt trội hoàn toàn so với dòng PL-12 đang biên chế. Tầm nhìn đặt ra không chỉ là cải thiện phạm vi tấn công, mà còn phải tạo ra một loại vũ khí có khả năng vượt qua tác chiến điện tử ngày càng phức tạp, vốn là điểm mạnh của các lực lượng không quân hiện đại. Những hình ảnh đầu tiên về PL-15 xuất hiện vào năm 2013 khi một nguyên mẫu của J-20 mang theo cặp tên lửa thử nghiệm dưới cánh. Điều này cho thấy ngay từ thời điểm đó, Trung Quốc đã định hướng PL-15 trở thành vũ khí chủ lực của chiến đấu cơ thế hệ mới. Sự kết hợp giữa một máy bay tàng hình và một tên lửa tầm xa chính là bộ đôi giúp nâng độ nguy hiểm của Trung Quốc lên một mức hoàn toàn mới. Tuy nhiên, phải đến năm 2015, công chúng mới được thấy những thông tin công khai hơn về loại vũ khí này, và tới năm 2016 đến 2018, PL-15 bắt đầu chính thức được đưa vào trang bị cho không quân Trung Quốc. Phiên bản xuất khẩu PL-15E được công bố tại triển lãm hàng không Chu Hải năm 2021, thu hút sự chú ý của các quốc gia đang tìm kiếm giải pháp nâng cấp khả năng không chiến mà không phải dựa vào các nguồn cung cấp truyền thống từ phương Tây hoặc Nga. So với bản nội địa, PL-15E được giới hạn tầm bắn ở mức hơn 145 km, nhưng đó vẫn là con số vượt xa nhiều loại tên lửa ngoài tầm nhìn đang được xuất khẩu trên thị trường quốc tế. Không ít chuyên gia đã đánh giá rằng việc Trung Quốc quyết định tung ra PL-15E cho thị trường là một bước đi chiến lược, thể hiện rằng họ đã tự tin vào khả năng sản xuất, phát triển và duy trì công nghệ ở mức cao. Dây chuyền sản xuất PL-15E mà CCTV công bố vào năm 2025 là minh chứng rõ ràng nhất cho năng lực đó. Từng cánh tay robot di chuyển với độ chính xác cao, từng mô đun điện tử được lắp ráp trong môi trường kiểm soát tuyệt đối, tất cả tạo nên một hệ thống sản xuất đạt tiêu chuẩn công nghiệp quốc phòng hiện đại. Không chỉ là việc tạo ra một loại tên lửa, mà là tạo ra hàng trăm, hàng nghìn quả với chất lượng đồng nhất, sẵn sàng cung cấp cho cả lực lượng trong nước và những khách hàng nước ngoài có nhu cầu. Từ góc độ tác chiến, sự phát triển của PL-15 phản ánh cách Trung Quốc xây dựng chiến lược không chiến dựa trên ưu thế tầm xa. Trong bối cảnh các đối thủ tiềm năng như Mỹ, Nhật Bản hay Ấn Độ đều sở hữu máy bay cảnh báo sớm và máy bay tiếp dầu, việc phá vỡ cấu trúc chiến đấu của đối phương ngay từ xa trở thành mục tiêu quan trọng. Một tên lửa có tầm bắn vượt quá phạm vi radar, tác chiến thông thường cho phép Trung Quốc tiến hành các cuộc tấn công phủ đầu từ khoảng cách an toàn hơn. Đây chính là lý do họ đầu tư mạnh vào cả tên lửa, radar, chiến đấu cơ tàng hình và tác chiến mạng, nhằm tạo ra một hệ sinh thái kết hợp nhiều lớp, tối ưu hiệu quả của PL-15 và các hệ thống liên quan. Nhưng sự chú ý dành cho PL-15E không chỉ dừng lại ở các thông số kỹ thuật hoặc dây chuyền sản xuất. Nó bùng nổ mạnh mẽ hơn khi xuất hiện thông tin về việc loại tên lửa này bị nghi đã được sử dụng trong cuộc đối đầu giữa Pakistan và Ấn Độ vào đầu tháng 5 năm 2025. Cuộc chạm trán trong đêm kéo dài sang rạng sáng, và những gì diễn ra trong khoảng thời gian đó đến nay vẫn chưa được thống nhất bởi cả hai bên. Một số máy bay được cho là mất tín hiệu radar mà không rõ lý do, trong khi có nhiều tuyên bố về bắn hạ nhưng không có bằng chứng độc lập xác nhận. Sự xuất hiện của mảnh vỡ PL-15E tại Punjab khiến mọi sự chú ý lập tức đổ dồn vào khả năng thực chiến của loại vũ khí này. Sự kiện đó, cho dù vẫn đang gây tranh cãi, đã làm dấy lên nỗi lo lắng rằng một loại tên lửa tầm xa như PL-15E có thể làm thay đổi hoàn toàn cách vận hành không chiến của nhiều quốc gia. Khi một loại vũ khí có khả năng hoạt động ngoài tầm quan sát trực tiếp, ngoài phạm vi radar và vượt qua hệ thống gây nhiễu, thì những chiến thuật không chiến vốn tồn tại hàng chục năm bắt đầu trở nên lỗi thời. Các quốc gia buộc phải tìm kiếm biện pháp đối phó mới, từ việc phát triển tên lửa siêu tầm xa, tăng cường tác chiến điện tử cho đến xây dựng chiến lược chiến đấu hoàn toàn khác. Theo nhiều phân tích quốc tế, PL-15 và PL-15E được xem như điểm đánh dấu cho giai đoạn mới của cạnh tranh vũ khí tầm xa. Không chỉ cạnh tranh với AIM-120D của Mỹ hay Meteor của châu Âu, PL-15E còn tạo ra một áp lực mới lên các quốc gia trong khu vực, nơi mà nhiều lực lượng không quân vẫn chưa sở hữu khả năng phản ứng với các mối đe dọa tầm xa. Trong trường hợp bùng nổ xung đột quy mô lớn, việc được trang bị PL-15E và hệ thống hỗ trợ của nó có thể tạo ra sự chênh lệch đáng kể về khả năng tiếp cận mục tiêu, phản ứng chiến thuật và độ an toàn của phi công. Dù còn nhiều tranh cãi xoay quanh sự kiện ngày 8 tháng 5 năm 2025, một điều không thể phủ nhận là PL-15E đã xuất hiện đúng thời điểm mà cán cân quân sự khu vực đang dao động mạnh. Nó như một yếu tố mới được đặt vào bàn cờ, khiến tất cả các bên phải tính toán lại chiến lược, nâng cấp trang bị hoặc tìm kiếm công nghệ tương đương. Mỗi quốc gia đều hiểu rằng kẻ nào nắm ưu thế tầm xa sẽ nắm quyền chủ động trong không chiến hiện đại. Cuộc đối đầu giữa Pakistan và Ấn Độ vào đầu tháng 5 năm 2025 đã trở thành một trong những sự kiện khiến giới phân tích quân sự theo dõi sát sao nhất trong nhiều năm qua, không phải vì số lượng máy bay tham chiến hay quy mô trận đánh, mà vì những gì người ta tìm thấy sau đó.
Khi thông tin về radar biến mất đột ngột và các tuyên bố bắn hạ mâu thuẫn bắt đầu lan truyền, cộng đồng quốc tế lập tức đặt câu hỏi về loại vũ khí có thể gây ra sự hỗn loạn đó. Việc Pakistan sở hữu JF-17 Block 3 và khả năng tiếp nhận PL-15E đã được xác nhận trước đó, và khi mảnh vỡ của một tên lửa được xác định là PL-15E xuất hiện tại Punjab, nhiều chuyên gia đã coi đây là dấu hiệu cho thấy loại vũ khí này đã lần đầu tiên bước vào chiến trường thực sự. Dù cả Pakistan và Ấn Độ đều tránh nhắc trực tiếp đến loại tên lửa này trong các phát ngôn chính thức, việc xuất hiện mảnh vỡ là bằng chứng vật lý mà không quốc gia nào có thể phớt lờ. Những hình ảnh cho thấy bộ điều khiển, một phần thân và các mảnh hợp kim có cấu trúc giống với phiên bản PL-15E khiến giới quan sát càng tin rằng cuộc chạm trán này đã trở thành thử nghiệm không chính thức của loại tên lửa tầm xa Trung Quốc. Điều đó làm dấy lên lo ngại không chỉ giữa hai quốc gia tham chiến mà trong toàn bộ khu vực, bởi việc một loại vũ khí hiện đại như vậy xuất hiện trong xung đột thật sự sẽ tạo ra tiền lệ nguy hiểm cho tương lai. Trong bối cảnh thông tin hỗn loạn, những giả thuyết về cách PL-15E được sử dụng cũng nhanh chóng lan truyền. Một số chuyên gia cho rằng nó đã được phóng từ khoảng cách xa, tận dụng tầm bắn hơn 145 km của nó để tấn công vào các máy bay Ấn Độ đang tiến vào khu vực nóng. Những chuyên gia khác nhận định rằng sự biến mất tín hiệu radar không phải do tác động trực tiếp của tên lửa, mà có thể là do hệ thống dẫn radar của PL-15E khiến các máy bay bị nhiễu hoặc buộc phải thay đổi hướng bay đột ngột. Cho đến giờ, không có bằng chứng độc lập nào xác nhận việc này, nhưng tính chất của sự kiện khiến người ta không thể bỏ qua khả năng đó. Nếu PL-15E thực sự đã được sử dụng, thì đây là lần đầu tiên loại vũ khí này được thử nghiệm trong môi trường chiến đấu thật. Điều đó mang ý nghĩa rất lớn đối với cả nhà sản xuất lẫn các quốc gia đang quan sát. Trung Quốc có thể tận dụng sự kiện này để quảng bá khả năng của vũ khí, đồng thời chứng minh rằng hệ thống tên lửa của họ không chỉ hiệu quả trên giấy tờ. Với các quốc gia đang cân nhắc trang bị vũ khí tầm xa, đây có thể xem là minh chứng cho thấy Trung Quốc đã thành công trong việc tạo ra một đối thủ đáng gờm với các tên lửa tầm xa của phương Tây. Ngược lại, đối với Ấn Độ, sự kiện này là lời cảnh báo rõ ràng rằng họ cần phải nâng cấp năng lực tác chiến tầm xa, từ radar, máy bay chiến đấu đến tên lửa phòng không và tên lửa đối không. Các nhà phân tích tại Ấn Độ đã lập luận rằng sự xuất hiện của PL-15E cho thấy khoảng cách công nghệ giữa hai nước có nguy cơ nới rộng, đặc biệt nếu Pakistan tiếp tục nâng cấp JF-17 hoặc nhận thêm các phiên bản PL-15E trong tương lai. Thế giới cũng không thể đứng ngoài cuộc. Những quốc gia đang sở hữu hoặc xem xét mua JF-17 như Myanmar, Nigeria hoặc một số quốc gia khác ở Trung Đông đã bắt đầu suy nghĩ đến việc bổ sung PL-15E vào kho vũ khí. Giới quan sát ghi nhận rằng nếu phiên bản xuất khẩu của PL-15E đã đạt hiệu quả như vậy, thì bản nội địa PL-15 của Trung Quốc thậm chí còn đáng sợ hơn, với tầm bắn có thể vượt mức 200 đến 300 km, đủ để đe dọa các mục tiêu quan trọng như máy bay cảnh báo sớm và máy bay tiếp dầu. Trận chạm trán đầu tháng 5 năm 2025 cũng làm thay đổi nhận thức về nguy cơ leo thang xung đột trong khu vực. Khi một loại tên lửa tầm xa tham gia chiến đấu, khả năng kiểm soát tình hình giảm đi rõ rệt. Bất kỳ động thái nào cũng có thể dẫn đến phản ứng dây chuyền. Nếu một tên lửa tầm xa đánh trúng máy bay cốt lõi của lực lượng đối phương, một quốc gia có thể buộc phải trả đũa bằng đòn tấn công tương đương hoặc thậm chí mạnh hơn để giữ thế cân bằng. Chính vì vậy, sự xuất hiện của PL-15E trong một cuộc xung đột thật đã khiến nhiều nhà phân tích quốc tế cảnh báo rằng cán cân chiến lược Nam Á đang bước vào giai đoạn mới, nơi rủi ro leo thang nhanh hơn và khó dự đoán hơn. Bên cạnh đó, sự kiện này mở ra những tranh luận lớn về tính minh bạch trong xung đột. Không bên nào muốn thừa nhận bị bắn hạ bởi tên lửa do Trung Quốc sản xuất, đặc biệt trong bối cảnh quan hệ chính trị phức tạp. Nhưng sự xuất hiện của bằng chứng vật lý khiến mọi nỗ lực che giấu trở nên khó khăn hơn. Những bức ảnh chụp mảnh vỡ nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội. Các chuyên gia phân tích từng chi tiết cấu trúc và kết quả là chiến trường thông tin trở nên sôi động không kém gì chiến trường thật. Nếu xét về tác động dài hạn, sự kiện này đánh dấu bước ngoặt quan trọng đối với sự phổ biến của PL-15E. Trong mắt nhiều quốc gia, một loại tên lửa đã chứng minh khả năng hoạt động trong thực chiến luôn có giá trị cao hơn những mẫu chỉ mới dừng lại ở thử nghiệm. Các nhà sản xuất Trung Quốc có thể tận dụng điều này để thúc đẩy xuất khẩu, củng cố mạng lưới đối tác quân sự và mở rộng ảnh hưởng chiến lược ra ngoài biên giới. Ở chiều ngược lại, các quốc gia phương Tây bắt đầu xem xét lại ảnh hưởng của PL-15 và PL-15E đối với cấu trúc không chiến toàn cầu. Khi một loại tên lửa tầm xa có thể tiếp cận nhiều thị trường hơn, các hệ thống phòng thủ và chiến thuật của họ cần được điều chỉnh kịp thời. Điều này có thể thúc đẩy các chương trình phát triển tên lửa tầm xa mới hoặc đẩy nhanh tiến độ nâng cấp các hệ thống hiện có. Cuối cùng, trận chạm trán này cho thấy rằng vũ khí hiện đại không còn là câu chuyện nằm trong phạm vi nghiên cứu hay phòng thí nghiệm. PL-15E đã bước vào thực tế và sự xuất hiện của nó trong một cuộc xung đột thật là lời nhắc nhở rằng thời đại của những cuộc không chiến tầm xa đang ngày càng trở nên khốc liệt và khó đoán. Với tầm bắn lớn, tốc độ cao và khả năng vượt qua tác chiến điện tử, PL-15E không chỉ là một vũ khí mà là thông điệp về sức mạnh và ý đồ chiến lược. Trong thời đại mà ai sở hữu tầm xa sẽ chiếm ưu thế, PL-15E chính là biểu tượng cho bước tiến mà không quốc gia nào có thể bỏ qua. Sự xuất hiện của PL-15E
Từ lúc những thông tin đầu tiên được công bố cho đến những nghi vấn quanh sự kiện rạng sáng ngày 8 tháng 5 năm 2025 đã cho thấy một sự thật rằng chiến tranh hiện đại đang thay đổi nhanh hơn khả năng thích ứng của nhiều quốc gia. Loại tên lửa này không chỉ đơn giản là một công cụ tấn công, mà là biểu tượng cho sự chuyển dịch tư duy chiến lược trong không chiến. Với tầm bắn vượt quá 145 km, tốc độ trên Mach 4 và động cơ xung kép giúp duy trì năng lượng đến tận giai đoạn cuối, PL-15E đại diện cho thế hệ tên lửa có khả năng khống chế không phận từ khoảng cách mà đối phương không kịp phản ứng. Khi được kết hợp với những máy bay như J-10C hay JF-17 Block 3, sức mạnh của nó còn được nhân lên nhiều lần, tạo ra một hệ thống tấn công tầm xa mà các lực lượng không quân truyền thống phải dè chừng. Những tranh cãi xoay quanh cuộc chạm trán giữa Pakistan và Ấn Độ đã khiến PL-15E trở thành tâm điểm của những cuộc thảo luận toàn cầu. Việc radar biến mất, mảnh vỡ xuất hiện và những tuyên bố trái chiều từ các bên khiến bức tranh trở nên mơ hồ. Nhưng chính sự mơ hồ ấy lại là yếu tố làm cho PL-15E trở nên đáng sợ hơn. Một loại vũ khí tầm xa nếu thực sự được sử dụng trong điều kiện thực chiến sẽ trở thành tài sản chiến lược có giá trị lớn, đồng thời là mối đe dọa đối với những quốc gia chưa đủ khả năng đối phó. Sức mạnh của PL-15E không chỉ nằm ở tầm bắn hay tốc độ, mà còn ở khả năng làm đối phương mất thế chủ động ngay từ phút đầu. Khi một loại vũ khí buộc đối phương phải tính toán lại toàn bộ chiến lược không quân, đó chính là dấu hiệu cho thấy nó đã vượt qua ngưỡng vũ khí thông thường. Một yếu tố khác khiến PL-15E có ảnh hưởng sâu rộng chính là năng lực sản xuất. Dây chuyền robot hóa mà CCTV công bố không chỉ mang ý nghĩa công nghệ, mà còn là lời khẳng định rằng Trung Quốc có thể sản xuất số lượng lớn loại tên lửa này với chất lượng ổn định. Trong bối cảnh cạnh tranh vũ khí ngày càng căng thẳng, khả năng duy trì nguồn cung lớn và liên tục chính là lợi thế mà không nhiều quốc gia có được. Điều này cũng giải thích vì sao nhiều nước đang cân nhắc đưa PL-15E vào danh sách trang bị, đặc biệt là những quốc gia không thể tiếp cận các hệ thống tên lửa tiên tiến từ phương Tây. Từ góc độ chiến lược, PL-15E đại diện cho sự chuyển đổi từ mô hình không chiến cự ly gần sang các trận đánh ngoài tầm nhìn, nơi thông tin, tốc độ và tầm xa đóng vai trò quyết định. Các quốc gia trong khu vực và trên thế giới hiểu rằng việc để đối thủ sở hữu khả năng tấn công từ khoảng cách xa như vậy sẽ khiến mọi kế hoạch phòng thủ trở nên mỏng manh hơn. Nếu sự kiện ngày 8 tháng 5 năm 2025 thực sự là lần đầu tiên PL-15E xuất hiện trong chiến trường, thì đó chính là lời nhắc nhở rằng thời đại của những trận không chiến kiểu cũ đã thay đổi mãi mãi. Và đây chính là lý do bạn nên tiếp tục theo dõi những phân tích chuyên sâu về vũ khí và chiến tranh hiện đại. Thế giới đang thay đổi từng ngày, và mỗi loại vũ khí mới xuất hiện đều có thể làm biến dạng toàn bộ cán cân sức mạnh toàn cầu. Nếu bạn muốn cập nhật những thông tin quan trọng nhất, những phân tích chính xác nhất và những câu chuyện quân sự ít người biết đến, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ. Chúng tôi sẽ tiếp tục đưa đến bạn những nội dung giá trị nhất về thế giới vũ khí và chiến lược quân sự.